Tiếng chuông mõ vang rền nơi chánh điện, chắp hai tay khấn nguyện chữ Nam Mô. Con là người vừa chợt tỉnh cơn mơ, xin Phật tổ chứng minh giờ sám hối. Lắng tiếng chuông ngân khiến kẻ trần đang lạc lối bỗng lần lần lắng dịu mối ưu phiền. Hỡi những kẻ còn si mê theo vật chất kiếm tiền, hãy mau mau tìm về nơi chánh đạo, kẻo luân hồi còn nặng nợ tiền khiến. Danh mà chi lợi mà chi, kiếp ký sinh như ảo ảnh phù nhân sâu xen nhau, phản bội nhau rồi khi chung manh hơi tàn, chỉ còn trở lại có hai bàn tay trắng. Nhớ lại thuở xuân xanh mải mê trên đường quảng lộ, thì cuộc đời ta đã trải bao phen dòng tố ba đào. Hôm nay khi tỉnh giấc hoàng lương, mái tóc đã phai màu, mỗi khi nhìn dần dương xế bóng, hay ánh trăng tà lợn lạc ngoài sông. Nhìn qua ruộng đầy sông, nhìn mây bay đình núi, ta mới hay đã nửa đời sương gió, đâu có còn chi nữa mà mong. Thế mới hay khi lửa lòng gần gũi lạnh, thì trên đầu mái tóc đã điềm xuống. Gót giang hồ các bụi đã chồn chân, đường danh lời tái tê mùi tân hồ. Ta chỉ là một cánh chim bạc gió, buổi chiều tàn giữa dáng dầm trời mây. Bạn bè còn lại những ai đây, trong thân thích còn mấy người lái vàng. Ôi bằng cương đáo thì vô nhân dân, phú tài thâm sơn hữu nhiên thân. Trong tay còn lắm kim ngân, thì còn bạn hữu xa gần đón đưa. Đến ngày thân thế xa cơ, đời như buổi chợ ngồi trưa một mình.
định cơn mơ dần tráng đà nhăn nheo. Vui bao nhiêu sầu hận cùng bấy nhiêu, nhiều hy vọng nhưng cũng nhiều cay đắng. Mấy mươi năm qua đeo đẳng trong buồn thương oán hận, thì kiếp nhân sinh cũng lận đận mấy phen rồi. Chiều nay nghe tiếng chuông ngân thêm xúc động bồi hồi, ta lần bước vào nơi Phật tử chiêm ngưỡng Đức Di Đà đang ngự giữa tòa sen. Lân lân quên hẳn trần duyên, hiền món nhẹ luôn ưu phiền ai ơi. Cõi đời lệ thảm đầy giới, tìm nơi thanh tịnh để thành thơi linh hồn. Trên tam bảo khói trầm nhẹ tỏa, lòng con cùng dịu cả căm hờn. Đức từ bi đã thứ tha và cứu vớt mọi linh hồn. Con nguyện noi theo gương Đức Phật, không giận hờn và phiền lụy mãi mãi. Kiếp luân hồi nhân quả trả dai, đời là bể khổ, cõi đời là cõi tam. Chỉ có sự bao dung và lòng bác ái mới làm cho ta thời tâm hồn. Sương trắng phủ khắp miền sơn đình, chốn Phật đài vẫn lánh lành tiếng chuông ngân. Ta cúi đầu lại Đức Phật chi tôn, xin phổ độ kẻ trần gian nhiều tội lỗi. Sau những lời sám hối, ta thần thờ ra đứng trước cửa tam quan. Lá bồ đề theo trần gió bay xa, ta nhặt chiếc lá lòng